Giờ này mà chưa làm thiệp Tết nữa thì còn đợi đến khi nào? Đây là tấm thiệp Phượng Hoàng 3D hoành tráng nhất mà tôi từng làm. Tất cả những mảnh ghép thì đều có trong một tờ giấy. Tôi sẽ dùng kéo và cắt ra. Đầu tiên mình sẽ làm bìa thiệp. Ở đây mình có mặt trong và cả mặt ngoài, là sự kết hợp của màu xanh và màu đỏ, rất là hợp cho ngày Tết. Tết tới thì với ý nghĩa long phụng sum vầy đồ đó, cho nên một con phượng hoàng thiệt là to thì khá là hợp lý. Làm theo chỉ dẫn và gấp gấp một chút là sẽ có những mảnh ghép để chúng ta làm một tấm thiệp 3D hoành tráng rồi. Xong rồi thì sẽ lấy keo và bắt đầu dán nha. Trên tấm thiệp này thì đều có ghi những chỗ để chúng ta dán vào hết rồi. Đầu tiên sẽ là một em phượng hoàng thiệt là to, có hai cái cánh đang dang rộng nè. Tiếp theo là những đám mây vây xung quanh. Bây giờ chỉ cần dán hai đám mây còn lại là chúng ta hoàn thành tấm thiệp rồi. Mà năm sau là năm con rồng, không biết là tôi có nên làm một tấm thiệp hình con rồng cute Fumegwe không ta? Mấy bạn nhìn xem có giống như con phượng hoàng đang bay không? Mặt sau này chúng ta có thể ghi những lời chúc dành cho người thân nhé. Tôi đã mua hai tờ giấy này về để làm con rồng 3D. Đầu tiên là một công đoạn không hề dễ nha, bởi vì con rồng này có những chi tiết rất là khó cắt và chúng ta sẽ phải cắt nó như thế này. Tiếp theo là có hai cái hình giống như là hai con ốc vậy đó các bạn. Tiếp tục cắt theo cái vòng hình xoắn nè. Tôi rất là thích những cái trò chơi mô hình giấy như thế này, nhưng mà cái công đoạn cắt là tôi ngán nhất á. Tôi có mua mấy bộ nữa mà cái chi tiết cắt nó còn nhiều hơn như vậy nữa. Để từ từ tôi đỡ làm biếng rồi tôi làm cho các bạn xem nha. Rồi đã dán được cái đầu rồng lên rồi đó, thì lúc này nhìn nó hơi giống con rắn. Giờ phải dán thêm những cái vảy rồng như thế này nè mới nhìn ra con rồng các bạn ơi. Mà thường thường người ta làm con rồng màu đỏ để trưng Tết, mà sao con rồng này nó màu xanh ta? Mà thôi kệ đi, sau khi mà chúng ta dán xong thì nó trông như thế này. Kéo tạo hình cho nó thành con rồng rồi gắn cái đuôi và gắn thêm sợi dây ngay đầu á. I'm okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, ding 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 ding. Trong nhà của Shinamoro thì sẽ có gì? Phòng khách, phòng thay đồ, phòng ngủ và phòng trang điểm. Shinamoro đang ngồi trong phòng khách thì có bạn gọi đi chơi. Liền chạy đến phòng thay đồ và lựa cho mình một bộ đồ đẹp nhất. Ở đây mình sẽ thử bộ đồ phía trên trước. Wow, bộ này trông giống như là đồ đi học vậy. Mình sẽ thử bộ thứ hai. Bộ này đơn giản mà đáng yêu. Quyết định chọn thêm một cái nơ ở trên đầu, quá là xinh. Và xịt thêm một ít nước hoa cho thơm, rồi đi chơi thôi. Sau khi quay về thì rất là mệt mỏi, sẽ thay đồ ra và đi đánh răng rửa mặt. Sẽ mặc một bộ đồ ngủ hình mèo siêu cute và chúng ta sẽ cùng lên chiếc giường ấm êm. Chúc bạn ngủ ngon nha. Đây là một bộ đồ chơi tương tác mình mua được trong nhà sách, giá cũng khá rẻ, màu in cũng rất là đẹp, nhưng mà sau khi gỡ ra hết và chơi thì tôi thấy còn thừa rất nhiều, có ai biết để dùng làm gì không? Nếu bạn cũng thích một chiếc máy bán hàng tự động mini thì hãy lấy đồ nghề ra làm với tôi. Trang trí cái cửa hàng dễ thương bằng hai nhân vật hoạt hình nổi tiếng như tôi vậy nè. Không uổng công tôi lên mạng tìm những cái hình dễ thương để làm giao diện cho cửa hàng này. Tự vẽ xong rồi còn được luyện cái bộ môn tô màu nữa, khá là thú vị luôn. Chấm thêm 4 cái má hồng cho hai nhân vật xíu cute này. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ cắt bỏ những cái đoạn mình đã đánh dấu. Xoay ra mặt sau nè, đoạn này sẽ không được đẹp một chút, nhưng mà nó nằm ở bên trong cái máy nên cũng không thành vấn đề đâu. Những đoạn tôi dán là những miếng bìa cạc tông dày nha. Rồi chuyển cảnh qua làm cái nút xoay tự động nha. Gọi là tự động nhưng mà chúng ta phải dùng sức một chút xíu. Sau khi cho nó vào đúng vị trí rồi thì bạn dán cái nút vào. Cái nút này mình cũng trang trí hình trái tim. Còn những món hình tròn ở bên trong tượng trưng cho những món đồ chơi thì tôi dán những nhân vật hoạt hình dễ thương. Bây giờ để mua một món hàng thì mình chỉ việc xoay cái nút hình trái tim, những món hàng sẽ được lăn xuống, quá là dễ luôn. Tiếp theo làm gì đây ta, các bạn gợi ý cho tôi nha. Một chiếc máy in chạy bằng cơm thì sẽ như thế nào? Bắt đầu làm thôi nào, chỉ cần một mảnh giấy y như kích thước mà tôi đã ghi trên màn hình nè. Chúng ta sẽ cắt những phần đã đánh dấu như thế này, rồi dùng bút màu mà mình yêu thích để tô trang trí lên. Hôm nay thì mình sẽ làm một chiếc máy in có màu xanh dương rất là đẹp như thế này. Mấy bạn thích màu nào thì sẽ làm màu đó thôi. Phía trên thì tôi sẽ tô màu đen nha. Tô xong rồi thì bắt đầu gấp theo những cái phần mà mình đã đánh dấu. Rồi bây giờ thì sẽ dùng keo để ráp cái máy in này lại thôi. Vì nó làm bằng giấy nên chúng ta phải thật sự là cẩn thận nha. Chơi cũng phải cẩn thận, không là nó móp méo luôn á. Nhưng mà sao tôi thấy cái máy in này nó hơi trống các bạn, cho nên sẽ dùng sticker để trang trí. Ở đây thì tôi dùng sticker gấu dâu. Wow, xinh quá nè. Và thêm một chữ Lucky ở trên cái máy in luôn. Vẽ cái nút, phần này là phần quan trọng nha. Bạn phải làm tờ giấy và nhét vào cái kẽ bên hông nè, kéo lên kéo xuống, như vậy là máy in của bạn đã hoạt động. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. It laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had.